Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 89, sau khi Vương Lâm lấy được hồn phiên mà lão tổ Độn Thiên đem tặng, anh ấy đã ngay lập tức đi tới Cự Ma tộc. Lúc này, vừa khi đến nơi, thanh âm Vương Lâm vang vọng khắp không trung quát: "Cự Ma tộc lão tổ, mau lăn ra đây cho ta!" Lời Vương Lâm vừa dứt, thanh âm cứ thế khuếch tán ra xung quanh. Giờ khắc đó, tất cả mọi người trong Cự Ma tộc đều nghe thấy lời khiêu chiến kia. Cũng bởi vậy, ngay tức khắc, chỉ trong giây lát, hàng trăm tộc nhân Cự Ma tộc có tu vi cao cường đã liền có mặt đứng vây quanh Vương Lâm. Vào lúc đó, một lão già cất lời hỏi: "Đạo hữu là người phương nào?" Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng đáp: "Tằng Ngưu." Thanh âm vừa dứt, không gian lập tức không còn có một tiếng động, gần như tất cả tộc nhân của tộc Cự Ma đều xuất hiện sự sợ hãi. Còn lão kia, lão hỏi tiếp: "Tằng Ngưu, người tìm tổ lão của tộc ta có chuyện gì?" "Lấy mạng hắn." "Cự Ma tộc chúng ta không phải là Tuyết Vực quốc, lấy thân phận trưởng lão, ta ra lệnh tất cả tộc nhân của tộc Cự Ma lấy mạng kẻ địch cho ta." Theo lệnh của lão, mấy trăm tộc nhân đang bao vây xung quanh Vương Lâm cùng hét lớn, thân thể to lên gấp mấy lần. Sau đó, tất cả cùng đưa tay lên mi tâm xoa nhẹ, lập tức xuất hiện vô số những cây khai thiên phủ, khí thế từ cơ thể họ trong nháy mắt tỏa ra khắp trời đất. Ngay lập tức, bọn họ đồng thời cầm cây cự phủ rồi bổ về phía Vương Lâm, chỉ trong nháy mắt, một làn sóng xung kích kinh khủng đã lao tới. Thế nhưng đối diện với nó, Vương Lâm vẫn không để ý tới, thanh âm chỉ lạnh lùng vang linh quát: "Nói ra chỗ lão tổ các ngươi bế quan, nếu không tất cả bỏ mạng." Lời vừa dứt, bức tranh sinh tử luân hồi xuất hiện rồi liền mở ra, từ trong bức tranh vô số luồng khí màu xám như một tia chớp bay về phía đối thủ. Sau khi làm xong, Vương Lâm mới tung quyền về phía đối thủ, chỉ nháy mắt sau, chỉ thấy đám người kia toàn bộ đều thổ huyết. Tới đây, một âm thanh bi thống từ xa vọng đến quát lớn nói: "Tằng Ngưu dừng tay!" Nghe thấy thanh âm này, Vương Lâm nhìn lại thì liền nhận ra Sắt Hổ. Con Sắt Hổ nhìn Vương Lâm bằng ánh mắt vô cùng phức tạp, lớn tiếng nói: "Tằng Ngưu, nếu ngươi là bằng hữu của ta thì hãy rời khỏi đây đi." "Sắt Hổ, đến bây giờ tộc Cự Ma vẫn chưa có một người nào bỏ mạng, nếu không vì ngươi, ta cũng chẳng cần phải làm như thế." "Tằng Ngưu, ngươi..." "Sắt Hổ, ngươi nói chỗ của lão tổ tộc Cự Ma cho ta biết, ta sẽ đi tìm hắn, còn tất cả những người khác của tộc Cự Ma ta sẽ không động đến." Nghe vậy, ba lão già ở mi tâm có hình một cái cự phủ màu đen liền bước ra, uy áp ngập trời hướng thẳng về phía Vương Lâm quát: "Lão Phu Thiên Mục, đại trưởng lão của tộc Cự Ma muốn khiêu chiến với ngươi. Ngươi không xứng." Nghe lời này, lão kia tức giận, nháy mắt, lão đã liền lấy ra cây cự phủ rồi phóng ra công kích đánh thẳng về phía Vương Lâm. Vương Lâm liếc mắt nhìn lão già, tay phải nắm lại thanh quyền đánh một kích, bùm một tiếng, lão già lui lại phía sau mấy trượng. Thấy thế, Sắt Hổ giờ mới lên tiếng nói: "Ta không biết vị trí của lão tổ, Tằng Ngưu, ngươi thu tay lại đi." "Sắt Hổ, ngươi lấy phi kiếm của lão tổ các ngươi đưa cho ta sẽ đi ngay." "Vị trí lão tổ bế quan không một ai biết được. Vương Lâm, sau khi có được kiếm tiên, ngươi hãy rời khỏi đây đi." Nghe được lời này, Vương Lâm nhìn Sắt Hổ chằm chằm rồi chậm rãi gật đầu. Thấy thế, Sắt Hổ mới nhìn ba tên trưởng lão kia nói: "Ba vị đại trưởng lão, hãy mở thông thiên trận pháp, ta sẽ lấy thân phận thiếu tông chủ của tộc Cự Ma để chủ trì." Ba lão già mặc trường bào hồng tía liếc nhìn nhau rồi gật đầu, lấy ra ba cây cự phủ, bọn họ liền trụm lại giữa không trung quát: "Mở ra Tây giới Cự Ma Thiên." Lời vừa dứt, cây cự phủ trong tay được ném lên trời, hai tay lạ bắt quyết, đánh ra một đạo linh quang. Nhất thời, mặt đất nơi tộc Cự Ma ầm ầm chấn động, 12 cột sáng màu đen chọc trời từ tứ phía sông lên, xuyên qua 9 tầng trời. Sau đó, một luồng áp lực khủng khiếp liền ập xuống người Vương Lâm. Tới đây, Sắt Hổ vẻ mặt do dự nhìn Vương Lâm nói: "Tằng Ngưu, ta xin lỗi ngươi, nhưng lão tổ chính là niềm hy vọng của tộc Cự Ma chúng ta." Lời vừa dứt, Sắt Hổ liền chỉ tay về phía Vương Lâm. Nhất thời từ trên trời cao, 12 luồng sáng màu đen từ bốn phương tám hướng liền đánh về phía Vương Lâm với tốc độ rất nhanh. Như đã đoán được từ trước, Vương Lâm bình thản nói: "Sắt Hổ, ở tiên giới, ngươi nợ ta, 2 năm trước ta nợ ngươi, từ nay về sau, chúng ta không còn ai nợ ai nữa." Lời vừa dứt, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Phá cho ta!" Thanh âm vang lên, Vương Lâm liền một quyền phá không lao về phía trước. Chỉ trong tích tắc, anh ấy đã liền đập về phía từng luồng ánh sáng đang lao tới và lần lượt phá tan nó, khiến nơi đây như chấn động. Cuối cùng, đến khi đạo thứ 11 bị phá tan, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Một đạo cuối cùng, Sắt Hổ, ngươi nhìn cho kỹ." Lời vừa nói ra, từ dưới mặt đất từ từ hiện lên một thân thể người khổng lồ cao hơn 10 trượng, đứng sau bức tranh luân hồi. Gầm lên một tiếng thét dài, người khổng lồ kia liền tung ra một quyền đập tan đạo ánh sáng cuối cùng đang lao tới rồi phá tan nó. Tới đây, Vương Lâm gằn giọng quát: "Sắt Hổ, bây giờ người và ta chẳng còn gì nợ nhau nữa, tộc Cự Ma, phong!" Dứt lời, từ trong bức tranh sinh tử luân hồi vô số làn khí xám bay ra, rồi chui vào trong cơ thể của tất cả tộc nhân Cự Ma tộc, phong ấn tu vi của bọn họ. Sau đó Vương Lâm quát: "Từ hôm nay, tộc Cự Ma không có tu sĩ Nguyên Anh, đây là sự trừng phạt đối với các ngươi." Làm xong, Vương Lâm tiếp tục đứng giữa không trung quát lớn: "Cự Ma lão tổ, lăn ra đây!" Lời anh ấy vừa dứt, sóng xung kích cứ thế ầm ầm tỏa ra tứ phía. Cảm nhận được khí tức vừa phát ra, ở khoảng cách rất xa, Liễu Mi lẩm bẩm nói: "Thực lực chân chính của ngươi đây sao? Có lẽ tôn sư của ta đã coi thường ngươi." Lời vừa dứt, theo
Theo ánh nhìn của Liễu Mi, cảnh tượng lúc này đã chuyển tới một cái động phủ sâu dưới lòng đất. Ở nơi đó, lão tổ cự ma xuất hiện lẩm bẩm nói: Vương Lâm tiểu bối, cứ để cho ngươi kiêu ngạo một lúc, đợi sau khi lão phu hoàn toàn dung hợp sẽ đi lấy mạng ngươi cũng không muộn. Nói xong, hắn định tiếp tục thổ nạp thì đột nhiên tiên kiếm từ trong túi trữ vật của hắn lại tự động bay ra bên ngoài. Sau đó, Hứa Lập Quốc bay ra nhìn lão tổ cự ma tộc nói: Chủ nhân, ta đã cảm nhận được tên kia, thả ta ra ngoài, ta sẽ đi liều mạng với hắn. Ngươi muốn lấy mạng hắn, vậy thì chờ lão phu đoạt xá xong cũng không muộn. Cảm ơn chủ nhân đã quan tâm tới ta nhất định trung thành với chủ nhân, một đao cuối cùng hãy để ta kết liễu hắn. Cuối cùng thì năm đó, tên Vương Lâm làm gì mà khiến ngươi oán hận hắn như vậy? Hắn bắt ta làm tất cả mọi việc không công, chẳng cho ta chút lợi lộc nào, không như chủ nhân bây giờ. Sau chuyện này, ngươi thưởng cho ta vài nữ tu được không? Chờ sau khi lấy mạng Vương Lâm, ta sẽ xuất Phượng Loan chi hồn cho ngươi và nàng gặp nhau. Bây giờ, ngươi hãy trở lại đi. Dứt lời lão phất tay, Hứa Lập Quốc liền biến mất. Còn lão gia hỏa kia, lão ta cũng liền nhắm mắt tiếp tục tiến hành thổ nạp. Còn Vương Lâm đang âm thầm quan sát thì đột nhiên anh ấy nhìn về một phía, ánh mắt lóe lên rồi lẩm bẩm quát: Hứa Lập Quốc. Dứt lời, Vương Lâm liền hướng về phía mình vừa cảm nhận được mà phóng tới. Đến nơi, tay phải Vương Lâm nắm thành quyền rồi liền đập xuống mặt đất. Bùm, một tiếng nổ kinh thiên động địa lan ra xung quanh. Sau đó, Vương Lâm lớn tiếng quát: Cự ma lão tổ, lan ra đây. Lời vừa dứt, từ dưới mặt đất, cái tên cự ma lão tổ cũng liền phóng người ra rồi nhìn Vương Lâm quát lớn nói: Tăng Ngưu, nếu ngươi đã tìm đến ta thì ta sẽ cho ngươi chôn tại nơi này. Dứt lời, lão ta liền phóng về phía Vương Lâm. Khoảnh khắc va chạm, tay phải Vương Lâm cũng đánh ra một quyền va chạm với cự ma lão tổ. Bùm một tiếng, hai người liền tách ra. Thế nhưng ngay lập tức, cả hai lại tiếp tục lao vào nhau mà chiến tiếp, lấy cứng đối cứng, hai người va chạm rất quyết liệt. Sau một hồi, lão tổ cự ma tộc thất thế, hắn bây giờ mới gầm lên quát: Hôm nay, người bức lão phu phải dùng tới tiên lực thì bỏ mạng đi. Dứt lời, một đòn toàn lực của một gã anh biến kỳ cũng liền xuất ra rồi đánh thẳng về phía Vương Lâm không chút chậm trễ. Đối diện với cự phủ đang đập tới, sau lưng Vương Lâm, hư ảnh khổng lồ mang trên tay một thanh cự phủ cũng liền hiện ra. Ngay lập tức, thanh cự phủ kia liền mạnh mẽ cùng với lão tổ cự ma tộc đối kháng. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, kinh khí ầm ầm khuếch tán. Sau một đòn này, lão tổ cự ma tộc liền bị hất văng, trên miệng thổ huyết. Tới đây, lão ta liền lấy ra tiên kiếm. Theo bàn tay lão kết ấn, kiếm tiên vừa bay ra, lập tức tỏa ra vô số làn khí màu đen, hóa thành hư ảnh Hứa Lập Quốc, rồi bổ một kiếm về phía Vương Lâm quát: Vương Lâm, lão tử tới báo thù. Kiếm vừa chém xuống, khi gần tới người Vương Lâm thì anh ấy đột nhiên vung tay kết ấn. Nháy mắt sau, kiếm tiên đột nhiên chuyển hướng, ngay lập tức nó liền bổ xuống người lão tổ cự ma không kịp né tránh, một cánh tay liền rơi xuống. Tới đây, lão gầm lên quát: Hứa Lập Quốc, lão phu nhất định phải đem ngươi luyện hồn, chiêu phách, ta sẽ không tha cho ngươi. Đáp lại, Hứa Lập Quốc cười gian xảo nói: Thằng cháu kia, cho dù ngươi có lợi hại đến mấy thì cũng không thể so sánh với Hứa gia gia của ngươi. Chủ nhân, ngài thấy thế nào? Lần này ta lại lập công phải không? Lập công? Chờ sau khi lấy mạng được kẻ này, ta sẽ đưa tới chiến trường ngoại vực cho ngươi hấp thu du hồn để gia tăng hồn lực. Chủ nhân, bên trong pháp bảo của tên kia có một phong ấn, một cái hồn phách. Sau khi lấy mạng tên này thì cứu hồn phách đó ra có được không? Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, thân hình hắn giống như một tia chớp, cầm theo tiên kiếm đuổi theo tên kia, không cho hắn bỏ chạy. Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm sẽ làm gì? Theo dõi tiếp tập 90 trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!